Toang rồi anh em ơi. Honda. Ôi, một em Huvana này, anh em này. Đấy thì Huvana 4 thì. Đấy con này vừa mới mua xong mà đứt đôi cái chuông luôn rồi. Đấy anh em thấy không? Nói chung là anh em nhìn thấy cái tem đây này anh em biết này. Honda này. 4 stroke này. Máy vừa mới mua nhưng mà đứt luôn cái chuông rồi. Đấy, chuông mới đét luôn anh em, còn chưa mòn hết đường gợn này luôn mà đã phải thay cái chuông này rồi. Đấy, cái này hàng đúng hàng xịn thôi. Này nói chung là cái hàng này thì phụ tùng rất là nhiều. Còn đây Honda xịn này, Honda Huvana này, GX35